trầm mặc dưới nắng mưa, uy nghi tráng lệ chuông chùa ngân nga. Ở nơi quần đảo Trường Sa mà sao không mơ như là ở quê. Thập phương quý khách tìm về, tụng kinh niệm Phật lễ chùa dâng hương. những tiếng chuông chùa ngày đêm vẫn vang lên trên sóng nước bao la. Ở nơi biển đảo cách xa đất liền, từng hồi chuông ngân vẫy gọi muôn người đến với cửa thiền. Xin đức Phật linh thiêng cứu vớt chúng sinh hết trần luân khổ ái khắp mọi thế gian, sống chán hồ cũng như nước non nhà. Dân cường nước thịnh chúng sinh vui thái bình câu ca. Ở ngoài Trường Sa như ở quê nhà, trai gái trẻ già lo bán biển khơi xa và lo sao cho ngôi chùa trên đảo đến ngàn đời sau vẫn vững vàng như một nốt chủ quyền. Giang sơn bờ cõi nước non mình thiêng liêng. Biển là nhà, đảo là quê hương, là một phần máu xương của Tổ quốc, phải bảo vệ và phải giữ cho bằng được từng lãnh hải, từng dải đất biên cương. Tiếng chuông chùa trên đảo Trường Sa là sức mạnh, là tinh thần dân tộc, khẳng định chủ quyền biển đảo nước non ta. Từng hồi chuông ngân nơi sóng biển gian rào thấm sâu bao tâm hồn. Trong muốn chiều con tim hướng về Trường Sa, nơi tuyến đầu Tổ quốc trước mọi gian nan, quyết không sợ để giữ yên chủ quyền. Biên cương hải đảo chứa chan bao nghĩa tình yêu thương. Chuông chùa ngân lên nơi đảo xa vời, nghe sao xuyên bồi hồi. Tổ quốc mến yêu ơi, vẫn có chúng tôi
sáng hiên dân máu xương mình giữ biển đảo yên bình để lời kinh kệ nam mô a di đà phật vạn sang chuông chùa vẫn điểm ngân nga thánh thoát hoài trường sai.